thuốc trừ sâu Glim 270SC, tác động lưu dẫn, dị độc, ức chế sâu non lột xác, đặc trị sâu cuốn lá, quản lý hiệu quả sâu kháng thuốc, phun khi sâu tuổi 1 đến 2 để đạt hiệu quả cao, phun khi mật số sâu 10 đến 20 con trên mét vuông, lượng nước phun 400 đến 500 lít trên 1 hecta, liều lượng 30 đến 40 ml trên bình 25 lít, Glim 270SC, đặc trị sâu cuốn lá. Tân Thành cho năng xuất xanh.